Welcome to Unit 9, Festivals Around the World, Communication. Let's go. Extra vocabularies. Do you know the meaning the words Thanksgiving, feast, gravy, stuffing, turkey, grandparents? I give you the meaning. Thanksgiving, lễ tạ ơn. Feast, bữa tiệc. Gravy, nước sốt. Stuffing, món trộn. Turkey, gà Tây. Turkey here. And grandparents, cây Nam Việt Quốc. Before listening and you look at the text. Yes. Look at the text, you read and understand the meaning. I can help you. Thanksgiving, also called Turkey Days, is a seasonal holiday held annually to give thanks to God for successful harvest. Lễ tạ ơn, còn gọi đó là ngày của gà Tây, là một cái kỳ nghỉ mùa được tổ chức, là một lễ hội được tổ chức hàng năm để cảm ơn các vị thần đã phù hộ cho mùa màng thành công. In the USA, the holiday is celebrated on the fourth Thursday of November. Ở nước Mỹ thì cái kỳ nghỉ này, là lễ hội này, được kỷ niệm vào thứ năm tuần thứ tư tháng 11. In Canada, it is celebrated on the second Monday of October because the harvest there January and earlier. Ở Canada thì nó được kỷ niệm vào thứ hai của tuần thứ hai của tháng 10, bởi vì mùa màng ở đây thì hầu như là kết thúc sớm hơn. Thanksgiving is traditionally celebrated with a feast among families and friends. Lễ tạ ơn được kỷ niệm một cách truyền thống với các cái bữa tiệc giữa các gia đình và bạn bè. Not only adults but children take part in the food preparation. Không những là những người lớn mà những trẻ em cũng tham gia vào cái việc chuẩn bị các cái món ăn. Traditional foods are turkey, stuffing, gravy, sweet potato, cornbread, mashed potato, and cranberry sauce. Những cái món ăn truyền thống đó là gà Tây, món trộn, nước sốt, canh cà chua, bánh mì bắp và khoai tây nghiền và nước Nam Việt Quốc, nước canh Việt Quốc. After the feast, people often do some other activities. Sau các bữa tiệc, mọi người thường làm một số hoạt động khác nhau. Some like go for the work. Một vài người thì lại thích đi bộ. Some take nap. Một vài người thì nghỉ ngơi. Other play sports or card game together. Và những người khác chơi trò chơi. A lot of people take this opportunity to help the less fortunate. Rất là nhiều người tham gia vào cái cơ hội để giúp đỡ những cái người kém may mắn. They volunteer to cook and serve food to homeless people, spend time with sick people in hospital or help needy family.
Họ tình nguyện nấu ăn, phục vụ các cái bữa ăn cho những người vô gia cư và dành thời gian để với những người bệnh tật ở trong các bệnh viện và giúp đỡ những gia đình nghèo khổ. Okay. Now we go to listen. Two. Now listen and check your answers. Listen and check your answer here. After you listen to the tape, you answer 3 questions. What animal is it? Động vật này là con gì? Why it is a special animal in some countries? Tại sao nó là một cái động vật đặc biệt ở vài quốc gia? Do you know any festivals where it is important? Các bạn có biết là cái lễ hội nào là tổ chức là quan trọng không? Now, listen. Unit 9, page 31. Communication. Activity 2. Now listen and check your answers. Thanksgiving, also called Turkey Day, is a seasonal holiday held annually to give thanks to God for successful harvests. In the USA, the holiday is celebrated on the 4th Thursday of November. In Canada, it is celebrated on the 2nd Monday of October because the harvest there generally ends earlier. Thanksgiving is traditionally celebrated with a feast among family and friends. Not only adults, but children take part in the food preparation. Traditional foods are turkey, stuffing, gravy, sweet potatoes, cornbread, mashed potatoes, and cranberry sauce. After the feast, people often do some other activities. Some like to go for a walk. Some take naps. Others play board or card games together. A lot of people take this opportunity to help the less fortunate. They volunteer to cook and serve food to homeless people, spend time with sick people in hospitals, or help a needy family. Okay, you answer the question. What animal is it? Okay, a turkey. Yes. Why it is a special animal in some countries? It's one of the traditional foods of an important festival. Do you know any festivals where it is important? Thanksgiving. We go on. 3. In pairs, tick true, T, or false, F, for the following sentences. Then listen again, and check. Okay. Happy Thanksgiving. Look at here. Listen, and these two are false. Now listen. Unit 9, page 31. Communication. Activity 3. In pairs, write true or false for the following sentences. Then listen again and check.
Thanksgiving, also called Turkey Day, is a seasonal holiday held annually to give thanks to God for successful harvests. In the USA, the holiday is celebrated on the fourth Thursday of November. In Canada, it is celebrated on the second Monday of October because the harvest there generally ends earlier. Thanksgiving is traditionally celebrated with a feast among family and friends. Not only adults, but children take part in the food preparation. Traditional foods are turkey, stuffing, gravy, sweet potatoes, cornbread, mashed potatoes, and cranberry sauce. After the feast, people often do some other activities. Some like to go for a walk. Some take naps. Others play board or card games together. A lot of people take this opportunity to help the less fortunate. They volunteer to cook and serve food to homeless people, spend time with sick people in hospitals, or help a needy family. Okay. The sentence 1. Thanksgiving is a seasonal festival only held in the USA, in the USA, in Canada. So the sentence is false. It is held on the third Thursday of November. Okay, the sentence is false. Look at third Thursday. False. 3. Families and friends gather to have a feast. Very good. 4. In many families, only elders prepare the feast. Only? Okay. False. Both elders. Not only elders, but also the children. 4. Cornbread is one of the traditional dishes. True. After the feast, people always stay at home to play board games. A lot of. False. People house though less fortunate at Thanksgiving. True. Go on. Yes. 4. Work in pairs. Imagine that one of you is from the USA and the other from Phu Yen, Vietnam. Ask and answer questions about Thanksgiving and Hoi Mua, a harvest festival in Phu Yen. Use the information in this lesson and on page 35. Okay. You look at the picture, and today I help you to translate the conversation into Vietnamese. Yes. This photo is so beautiful. Where did you take it? Cái bức tranh này là rất đẹp. Bạn đã chụp nó ở đâu vậy? I took it in Hoi Mua Festival in my village. Tôi đã chụp nó ở cái lễ hội mùa ở ngôi làng của tôi. Do you have harvest festival in your country? Bạn có cái lễ hội mùa ở cái quốc gia của bạn không? Sure. It's Thanksgiving. Chắc chắn rồi. Đó là cái lễ tạ ơn. When do you celebrate hội mùa festival? Thế thì bạn kỷ niệm cái hội mùa khi nào? In March. What about Thanksgiving? Vào tháng 3. Còn cái lễ tạ ơn thì sao? People of
ethnic minority in Phú Yên celebrates hội mùa festival every March. Người dân tộc thiểu số ở Phú Yên sẽ kỷ niệm cái hội mùa vào mỗi tháng 3. It is held to thank the right God for the crops and to praise for better crops in the future. Nó được tổ chức để cảm ơn cái vị thần mùa đã giúp đỡ mùa màng và cũng cầu nguyện cho cái mùa màng được tốt hơn vào trong tương lai. Families also worship their ancestors and parents on this occasion. Các gia đình cũng thờ cúng các cái tổ tiên và bố mẹ vào cái nhân dịp này. Villagers volunteers contribute monies and other things to celebrate the festival. Những người dân làng cũng đóng góp một cách tình nguyện tiền của và những cái vật dụng khác để kỷ niệm cái lễ hội này. In this festival, monks are invited to spread the bridge. Trong lễ hội này, các người thầy tu cũng được mời tới để cúng cầu nguyện. People play drum, sing songs and dance. Họ sẽ đánh trống, mọi người đánh trống, rồi hát và nhảy múa. They also drink dry wine through a long thin bamboo tube. Họ cũng uống rượu gạo trong những cái ống tre nhỏ và dài. There are some other activities such as cultural shows, buffalo race, and traditional games. Và cũng có những cái hoạt động khác như là biểu diễn cái văn hóa, rồi các cái trò đua ngựa, đua trâu bò và những cái trò chơi truyền thống khác. The festival atmosphere is felt around all the village. Và cái bầu không khí của lễ hội này được cảm thấy là ở xung quanh các ngôi làng. Okay. And use information in this lesson and on page 35, art and answer question about the Thanksgiving and hội mùa, a harvest festival in Phú Yên. Okay, thank you. Goodbye.